Bà cô nàng livestream chuyên bán hàng giả, đến chết cũng không ngờ được, chỉ vì muốn kiếm thêm chút tiền mà một người kết thúc bằng sợi dây thừng, một người tự móc mắt và người còn lại tự tay hủy hoại khuôn mặt của chính mình. Bạn không đọc nhầm đâu. Hôm nay chúng ta tiếp tục với tập thứ 5 của series 3 giờ sáng ở Bangkok, trang điểm lúc nửa đêm. Trong một tiệm làm đẹp ở Thái Lan, chỉ còn một cô lao công đang lặng lẽ quét dọn. Lúc đó một cô y tá mới vào nghề bước lại gần, không nhịn được liền hỏi: "Cô ơi, không phải tiệm mình mở 24 giờ sao? Sao tối nay không có bóng người nào vậy?" Cả tiệm làm đẹp tĩnh lặng đến rùng mình, như thể nơi đây chỉ còn lại một mình cô là người sống. Thế nhưng ngay câu hỏi đó, tay cô lao công bỗng nhiên khựng lại, cúi đầu lặng thinh rất lâu, như đang sợ hãi điều gì đó. Cô y tá càng nhìn càng thấy kỳ lạ, bèn tiếp tục truy hỏi. Mãi đến cuối cùng, cô lao công mới chậm rãi lên tiếng: "Vì điên đã có người chết ở đây, mà không phải chỉ một người." Câu chuyện bắt đầu từ 3 cô gái, họ tên là Tiểu Đức, Tiểu Mạch và Tiểu Phác, là 3 tư vấn làm đẹp, bán hàng giỏi nhất tiệm. 3 ngày bán mỹ phẩm chăm sóc da, ban đêm livestream bán hàng, miệng ngọt như mật, lại khéo lừa khách, doanh số luôn vượt trần một cách khó tin. Đêm hôm đó, cả ba vừa tham dự xong một bữa tiệc livestream, đèn màu lấp lánh, nhạc sập sình đinh tai, ba người vừa selfie, vừa livestream quảng cáo mỹ phẩm. Đơn hàng trong livestream tăng vọt điên cuồng, ai cũng thi nhau khen họ xinh đẹp. Không ai hay biết, thứ thực sự đáng sợ đã âm thầm nhắm vào họ từ lúc nào. Bữa tiệc kết thúc, Tiểu Phác một mình đi vào nhà vệ sinh, nhưng vừa rửa tay xong, chuẩn bị bước ra, thì trong gương bỗng thoáng hiện lên bóng một người đàn bà. Người đàn bà đó tóc xõa bù xù, mặt tái nhợt, đang đứng ngay sau lưng cô. Tiểu Phác hoảng loạn, quay phắt lại, nhưng sau lưng chẳng có ai. Cô tự nhủ mình nhìn nhầm, vội hít thở sâu để trấn an bản thân. Nhưng khi bước ra khỏi nhà vệ sinh, cô cứ có cảm giác như có thứ gì đó đang lặng lẽ bám theo mình. Nhưng điều rùng rợn thật sự vẫn còn ở phía sau. Rời khỏi bữa tiệc, ba người ra vỉa hè gọi xe, vì nhà ở các hướng khác nhau. Tiểu Phác và Tiểu Mạch lên xe đi trước, chỉ còn lại một mình Tiểu Đức đứng đón riêng một chiếc taxi. Nhưng cô không ngờ rằng chuyến xe này sẽ là lần cuối cô còn được về nhà. Xe vừa lăn bánh chưa được bao lâu, Tiểu Đức bắt đầu cảm thấy chóng mặt, người cũng nóng dần dần lên. Cô cố mở mắt nhìn thì phát hiện tài xế đang liên tục liếc nhìn mình qua gương chiếu hậu với ánh mắt hoàn toàn không bình thường. Xe cứ đi ngày càng lạc xa, cuối cùng dừng lại ở một vùng hoang vắng tối tăm. Tài xế không còn giả vờ nữa, hắn mở cửa sau, xông vào tóm lấy Tiểu Đức. Tiểu Đức vùng vẫy điên cuồng, nhưng thuốc đã ngấm, toàn thân cô mềm nhũn, không còn chút sức lực nào. Tưởng như tên tài xế sắp đắc thủ, thì bỗng dưng hắn đứng khựng lại. Vì khi ngẩng đầu lên, hắn như nhìn thấy thứ gì đó cực kỳ khủng khiếp, tức thì mặt hắn tái mét, quay đầu bỏ chạy. Bạn tưởng có ma cứu Tiểu Đức phải không? Nhưng mọi chuyện không đơn giản như vậy. Vì ngay tức khắc, đôi tay của Tiểu Đức tự nhiên bắt đầu cử động. Như bị thứ gì đó điều khiển, cô chậm chậm lấy ra một sợi dây thừng từ trong xe, rồi từng vòng một quấn quanh cổ mình. Cô vùng vẫy tuyệt vọng, nhưng cơ thể hoàn toàn không còn tuân lệnh. Cuối cùng chính tay cô tự siết cổ đến chết. Sau khi cô tắt thở, xác chết bị một lực lượng huyền bí kéo lên tận cây, treo lơ lửng giữa không trung. Cùng lúc đó, một người đàn bà tóc xõa bù xù chậm rãi hiện ra trước xác chết, cười nụ cười lạnh lẽo đến giận người. Kể đến đây, cô lao công bỗng dừng lại, còn cô y tá đã nghe đến lạnh sống lưng. Cô nắm chặt tay, hối hả hỏi: "Còn hai cô gái kia thì sao? Sau đó họ ra sao rồi?" Cô lao công lặng im một lúc, rồi tiếp tục: "Ngày hôm sau, Tiểu Phác liên tục gọi cho Tiểu Đức, nhưng mãi không ai bắt máy. Điều thực sự lạnh lòng là chẳng ai trong số họ thực sự lo cho Tiểu Đức, vì Tiểu Mạch đặt câu hỏi đầu tiên lại là hôm nay ai sẽ ra kho lấy hàng. Con than thở tối nay mình còn phải đi dự tiệc, chẳng có thời gian." Cuối cùng việc lấy hàng đổ lên đầu Tiểu Phác. Chẳng mấy chốc Tiểu Mạch bắt đầu trang điểm, diện cho mình thật xinh đẹp, bởi cô thích được người ta khen nhan sắc nhất. Nhưng đang trang điểm giữa chừng, cô phát hiện cây mascara của mình đã mất, đành lấy đại một cây mới dùng tạm. Vừa trang điểm vừa tiếp tục nhắn tin với Tiểu Phác. Đúng lúc đang kẻ mascara, tay cô bỗng giật nhẹ, đầu chổi đâm thẳng vào mắt. Cơn đau dữ dội khiến cô kêu thét, nhưng kỳ lạ thay, cô nhanh chóng bình tĩnh lại, còn bảo không sao, không đau, nhưng thật sự không đau. Đến tối, mắt Tiểu Mạch ngày càng khó chịu hơn. Cô chạy vào nhà vệ sinh nhìn vào gương, cả con mắt đã đỏ rực như vừa nổ tung. Cô vội vàng lấy nước tẩy trang, nhưng ngay khi cúi đầu xuống, con mắt trong gương bỗng bắt đầu chảy máu, máu tuôn trào không ngừng xuống dọc khuôn mặt. Tiểu Mạch hoảng loạn hoàn toàn, tiếng hét vang trời. Cô điên cuồng dùng tay chà sát mắt, nhưng càng chà càng đau. Cuối cùng cô đã tự tay móc bung con mắt của chính mình ra ngoài. Nhưng vẫn chưa dừng ở đây, vì ngay tức khắc, đôi bàn tay cô một lần nữa mất kiểm soát. Cô vừa lấy cây bút kẻ mắt trên bàn, đâm thẳng vào con mắt còn lại. Giữa tiếng hét thảm thiết, con ma nữ lại một lần nữa hiện ra sau gương, vẫn đang cười. Lúc này trong tiệm làm đẹp, cô y tá đã tái mặt vì sợ. Cô lao công thở dài, khuyên cô nhanh tan ca về nhà đi.
vì câu chuyện thứ ba còn đáng sợ hơn hai cái trước, nhưng cô y tá đã bị cuốn hồn vào rồi. Cô này nhỉ, vậy còn Tiểu Pháp chuyện gì xảy ra với cô ấy? Cô lao công đành kể tiếp. Lúc này Tiểu Pháp đã mơ hồ nhận ra có gì đó không ổn, bởi dạo này cô luôn có cảm giác phía sau có người theo dõi, thậm chí mỗi lần soi gương, cô đều thấy bóng một người đàn bà áo trắng. Cô bắt đầu điên cuồng rửa mặt, nhưng mặt càng lúc càng ngứa ngáy, như thể có thứ gì đó đang bò dưới da. Cô chạy đến hỏi quản lý, mặt mình có mọc gì không? Nhưng quản lý chỉ bảo mặt cô trông xấu xí, ngoài ra không thấy gì cả. พลอยทำไมคะ ก็หน้าซีดๆไม่สบาย เปล่า ปะ ค่ะช่วงนี้พลอยนอนน้อยค่ะพี่ แล้วเห็นเจนิดกับมายปะนี่เขา ไม่ทราบค่ะนี่พลอยก็ซวยเหมือนกันค่ะพลอยก็ต้องมาเข้าเวรแทนสองคนนั้นเหมือนกันค่ะพลอยขอตัวก่อนนะคะพี่ Tối hôm đó Tiểu Pháp trực ca đêm, càng về khuya cô càng thấy bất an, nhất là trong gương cứ bỗng dưng xuất hiện con ma nơi đó. Cô gần như phát điên, cuống cuồng chạy vào kho trốn, nhưng trong kho, cô bỗng phát hiện đống hàng mới lấy về hồi chiều. Cầm mớ hàng không rõ nguồn gốc lên, Tiểu Pháp định về nhà sớm, rời khỏi nơi khiến cô nổi da gà này càng nhanh càng tốt. Ngay lúc đó, quản lý cũng xách theo một chiếc hộp bước vào. ขึ้นมาทำอะไรบนชั้นเนี่ย พลอยช่วยเอาขยะไปทิ้งให้ค่ะ วันนี้แม่บ้านลืมเก็บขยะค่ะ อันนี้กระเป๋าเครื่องสำอางพี่เหรอคะ ใช่ แต่ผมไม่ได้แต่งหน้าตัวเองหรอกผมรับจ็อบพิเศษนะผมแต่งหน้าสดต้องไปแล้วอย่าลืมล็อกประตูให้ด้วยนะ Tiểu Pháp tò mò hỏi trong hộp đựng gì. Quản lý thản nhiên đáp, đồ trang điểm cho người chết. Câu nói đó khiến Tiểu Pháp tê lạnh từ đỉnh đầu, vì cô chợt nhớ ra mấy ngày trước mỹ phẩm của cả ba người bị mất sạch và họ đã lén lấy đồ từ chiếc hộp này về dùng. Hóa ra thứ họ dùng bao lâu nay chính là đồ trang điểm dành cho tử thi. บางเยอะขนาดเนี้ย ไม่รู้แล้วทำดีกว่า เดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวยนะคะ ใช้ได้จริงเหรอวะ ใช้ได้สิคะเยอะขนาดนี้ เฮ้ยแกยังไม่หมดอายุเลยนะดูดิ เราใช้เครื่องสำอางเขานะคะสกปรกด้วยเอานี้ดีกว่ามาสคาร่า เร็วๆงานจะเริ่มแล้วเนี่ย ใช่ เอ๊ะ ถ่ายรูปไม่สวยนะคะ Nhưng điều cô không biết, thứ thực sự đáng sợ không phải những món mỹ phẩm đó. Nửa đêm Tiểu Pháp gục xuống bàn lễ tân ngủ thiếp, nhưng khi lờ đờ mở mắt ra, trong gương lại diễn ra một cảnh tượng rùng rợn. Tiểu Pháp hoàn toàn điên loạn, hét lên bỏ chạy, nhưng cửa lớn phòng khách bị khóa chặt. Cô vớ lấy bình hoa định đập cửa, thì bỗng dưng ngay lúc đó, một cái gì đó khiến cô vừa chạy vừa hét thẳng vào kho. Có gió trong góc khuất run bần bật. Chốc sau cô nhìn đồng hồ, đã đúng 3 giờ sáng. Cô lấy hết can đảm, vừa định mở cửa kho chạy trốn, thì ngay tức khắc cô lại bị dọa đến suýt tắt hơi. Cô hoảng loạn ngã xuống, đổ sập đống thùng các tân phía sau, và đằng sau đống thùng lại là những vật dụng để làm phép. Đáng sợ hơn nữa, trên tường có dán ảnh của cả ba người họ, và đôi mắt trong ảnh đang rỉ máu không ngừng. Đúng lúc đó, con ma nữ trong góc tối đang chừng chừng nhìn thẳng vào cô. Tiểu Pháp hoảng sợ bước lùi điên cuồng, đụng đổ cả cái hàng. Ngay tức khắc chai axit vỡ tan, chất lỏng ăn mòn tạt thẳng vào mặt cô. Cô phát ra tiếng hét thất thanh, cả khuôn mặt bắt đầu ăn mòn nhanh chóng, mảnh kính vỡ cũng cắm xuyên vào cánh tay cô. Dù vậy, cô vẫn chưa chết. Cô lảo đảo chạy ra khỏi kho, đứng trước thang máy. Đến khi nhìn vào phản chiếu của thang máy, cô mới thấy rõ hình hài mình lúc này. Khuôn mặt đã hoàn toàn biến dạng. Rồi từ cuối hành lang bỗng vọng lại tiếng tụng kinh. Tiểu Pháp kinh hãi ngoái đầu, từng bước một bước về phía bóng tối, và câu chuyện đột ngột dừng lại ở đây. Nghe đến đây, cô y tá rõ ràng thất vọng, vì những câu chuyện này cô đã từng nghe qua từ miệng các đồng nghiệp khác rồi. Cô tưởng cô lao công sẽ biết thêm những bí mật khác, nhưng cô lao công chỉ bảo đã 3 giờ sáng rồi, tốt nhất là về nhà thôi. Cô y tá đành bất đắc dĩ thu dọn đồ rồi tan ca ra về. Cô không biết rằng phần đáng sợ nhất của câu chuyện đã từ lâu chôn chặt trong lòng cô lao công. Thì ra từ lâu trước đó, cô lao công đã từng mang về từ tiệm làm đẹp một bộ mỹ phẩm dưỡng da tặng cho đứa con gái sắp về nhà chồng. Đó là thứ bà dành dụm rất lâu mới mua được. Bà còn nghĩ con gái dùng vào sẽ càng ngày càng xinh, nhưng không ngờ sau khi dùng mấy lọ serum được quảng cáo là thần thánh đó, cả khuôn mặt con gái bắt đầu lở loét, da thịt thối rữa, ngũ quan biến, mặt hoàn toàn bị hủy. Cô lao công sụp đổ, chạy đến tìm ba cô kia lì lẹ, nhưng họ không những không thừa nhận hàng có vấn đề,
mà còn đổ lỗi ngược lại, nói con gái bà tự dùng đồ linh tinh, còn đe dọa sẽ báo cảnh sát vì tội vu khống. Tuyệt vọng hơn nữa là cô con gái bị hủy mặt không thể chấp nhận thực tại, đã chọn cách treo cổ tự kết liễu. Cô lao công ôm xác con gái khóc đến gục ngã. Từ ngày đó, trong tim bà chỉ còn một ý nghĩ duy nhất, trả thù. May mắn bà biết chút thuật bùa ngải, nên bà lén lấy đi chiếc hộp đựng đồ trang điểm tử thi của quản lý, rồi trộm hết mỹ phẩm thường ngày của ba cô gái và lén trộn thứ độc chú vào đó, rồi cố tình để trước mặt ba người. Vì bà biết cả ba cô gái này tham lam, thế nào cũng lén lấy dùng. Quả nhiên mọi thứ diễn ra đúng như bà tính, còn kẻ thực sự ra tay giết người chính là oan hồn người con gái đã chết của bà. Cái chết của Tiểu Đức ứng với hình thức treo cổ, Tiểu Mạch chết theo kiểu bị móc mắt, còn Tiểu Phác tuy may mắn sống sót nhưng vĩnh viễn trở thành một con người dị hình, còn khổ hơn chết. Kể đến đây, cô lao công bỗng bật cười, tiếng cười vang vọng trong căn tiệm trống vắng, rung rợn đến dựng tóc gáy. Còn ở phía bên kia, Tiểu Phác đang điên cuồng gào thét trong nhà, vì con ma nữ trong gương vẫn đứng nguyên đó sau lưng cô. Đến đây câu chuyện mới thật sự kết thúc. Nhiều người xem xong sẽ nghĩ đây chỉ là một câu chuyện ma ăn mày báo thù, nhưng thứ thực sự ám ảnh lại chính là hiện thực. Ngày nay có quá nhiều người vì tiền dám bán bất cứ thứ gì, hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc, miễn là có tiền là họ dám đánh cược bằng khuôn mặt người khác, nhưng họ sẽ không bao giờ đoái hoài đến những cuộc đời bị hủy hoại. Có người mất mạng vì hàng giả, có người mất mặt vì mỹ phẩm dởm, có người mãi mãi đánh mất can đảm sống tiếp. Thứ đáng sợ nhất trên đời không bao giờ là ma, mà là những kẻ biết rõ mình đang hại người nhưng vẫn chọn tiếp tục kiếm tiền.